Âu, lạnh quá. Thân ái gửi đến các khán giả của Carnaval. Tôi là phóng viên đặc biệt của Carnaval tại Vân Nam. Tiểu Bao Bao hoặc Bao La. Tôi đến đây để theo dõi tình hình quay phần 2 của Tây Du Ký. Hiện tại, ở đây rất lạnh. Sư phụ lần đầu đến Vân Nam này. Có khí hậu trên núi, sư phụ có giấy chứng nhận leo núi không? Tôi đứng đây bởi vì ở đây có mặt trời. Nếu không, tôi nghe nói khoảng 5 giờ chiều mặt trời lặn. Cộng thêm cái lạnh thì tôi sợ nếu cúi xuống thì mọi người sẽ gặp rắc rối. Không chịu nổi phải không Đại Tiên? Lần này đến Vân Nam, anh có thêm một thứ. Lần trước không cần đánh, lần này phải đánh. Anh đã quen với khí hậu. Không khí ở đây chưa? Chưa quen. Đúng vậy, giọng tôi đã khàn hẳn rồi. Khí hậu xung quanh rất lạnh, rất khô. Giọng khàn không phải vì khí hậu, mà vì ăn đồ cay. Đúng rồi, nhị sư huynh. Tôi biết chú heo con đã sinh ra rồi, anh đã lên đây. Anh có nhớ nó không? Có. Không biết. Tôi nghe khi đêm đen này, khi gọi điện thoại. Câu cuối cùng là gọi ai? Anh nghe gì? Gọi vợ chăm sóc em bé. Dù trời lạnh giá và nhớ nhà. Nhưng tất cả các nhân viên và diễn viên đều rất nghiêm túc quay phim. Muốn xem nhiều hơn nhớ chú ý nhé. Tây Du Ký 1996 của TVB, một trong những phiên bản kinh điển của bộ phim truyền hình dựa trên tác phẩm văn học cùng tên của Ngô Thừa Ân, đã để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả. Mặc dù đã trải qua 28 năm kể từ khi ra mắt, bộ phim vẫn giữ được sức hấp dẫn và giá trị nghệ thuật độc đáo. Sự đầu tư kỹ lưỡng, được sản xuất bởi đài TVB Hồng Kông, bộ phim có sự đầu tư lớn về mặt kỹ thuật và mỹ thuật. Đội ngũ sản xuất đã tận dụng các kỹ xảo và công nghệ hiện đại thời bấy giờ để tạo ra những hiệu ứng hình ảnh sống động, tạo cảm giác chân thực và cuốn hút. Dàn diễn viên tài năng, bộ phim quy tụ dàn diễn viên xuất sắc như Trương Vệ Kiện, vai Tôn Ngộ Không, Lê Diệu Tường, vai Trừ Bát Giới và Mạch Trường Thanh vai Sa Tăng. Diễn xuất tự nhiên và đa dạng của họ đã góp phần tạo nên thành công vang dội cho bộ phim. Khung cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp, đoàn làm phim đã không ngại khó khăn di chuyển đến nhiều địa điểm quay phim khác nhau để chọn được những cảnh quay đẹp nhất, từ những dãy núi hùng vĩ đến những dòng sông xanh biếc, mang đến cho khán giả những cảnh quay mãn nhãn. Khó khăn và thách thức trong quá trình quay phim, đoàn làm phim gặp phải không ít khó khăn như điều kiện thời tiết khắc nghiệt, lịch trình quay dày đặc, nhưng tất cả đã cùng nhau vượt qua để tạo nên một tác phẩm nghệ thuật tuyệt vời. Từ những nỗ lực không ngừng nghỉ của đoàn làm phim và dàn diễn viên, Tây Du Ký 1996 không chỉ ghi dấu ấn với thế hệ khán giả thời bấy giờ, mà còn để lại dấu ấn sâu sắc trong lòng người xem sau 28 năm. Bộ phim là minh chứng rõ ràng cho sự kết hợp hoàn hảo giữa tài năng diễn xuất và tâm huyết của đội ngũ sản xuất. Trên núi Hoa Quả có một viên tiên thạch, một ngày bỗng nhiên nổ tung, phát ra một con khỉ linh thiêng. Nó bái sư Bồ Đề Tổ sư và được đặt tên là Tôn Ngộ Không, do Trương Vệ Kiện thủ vai. Ngộ Không thân thủ nhanh nhẹn, tại Tam Tinh Quán đã thành công luyện được thuật trường sinh bất lão và 72 phép biến hóa, nhưng do say rượu mà gây ra đại họa, bị áp dưới núi Ngũ Chỉ. 500 năm sau, Ngộ Không phụng mệnh Quan Âm do Cung Từ Ân thủ vai, theo đường Huyền Trang, do Giang Hoa thủ vai đến Tây Phương Thỉnh Kinh, làm đệ tử của ông, tu thành chánh quả mới được chuộc tội. Ngộ Không sau đó cùng Đường Tam Tạng lên đường, dọc đường khó khăn trùng trùng, hắn cùng Trư Bát Giới, do Lê Diệu Tường thủ vai và Sa Ngộ Tịnh do Mạch Trường Thanh thủ vai, hợp lực hàng yêu phục ma, bắt đầu một chuyến hành trình gian khổ thỉnh kinh. Bối cảnh sáng tạo, do hiệu ứng hài hước của Châu Tinh Trì đạt kết quả tốt, phiên bản Tây Du Ký của Trương Vệ Kiện cũng mạnh dạn thay đổi nguyên tắc, tính giải trí trở thành ưu tiên hàng đầu. Trừ trang phục, các yếu tố khác hoàn toàn không bị ràng buộc bởi phim cổ trang. Tuyển chọn diễn viên, Trương Vệ Kiện sau nhiều năm chìm nổi trong làng giải trí Hồng Kông không đạt được thành công, sau đó phát triển ở Đài Loan và được đài truyền hình TVB mời trở lại đóng vai Tôn Ngộ Không. Tây Du Ký tiêu tốn hàng chục triệu HKD, hầu hết các vai diễn trong phim đều do các diễn viên nổi tiếng của TVB thủ vai. Hậu kỳ sản xuất, Trung Quốc đại lục nhập khẩu phiên bản Tây Du Ký 1 của TVB và đổi tên thành Tề Thiên Đại Thánh, từ 30 tập rút gọn còn 20 tập. Bộ phim đặc biệt mời Thạch Ban Du, người từng lồng tiếng cho Chí Tôn Bảo trong phim Đại thoại Tây Du, lồng tiếng cho Tôn Ngộ Không. Đánh giá phim, dàn diễn viên hùng hậu, diễn xuất tinh tế, thể hiện xuất sắc các nhân vật. Tây Du Ký, phá vỡ truyền thống, ứng dụng công nghệ máy tính, câu chuyện phong phú. Trương Vệ Kiện vào vai Tôn Ngộ Không mang tính gần gũi, giống người hơn thần tiên. Lê Diệu Tường vào vai Trư Bát Giới không còn là kẻ háu ăn, theo sau sư huynh mà trở nên linh hoạt, nói chuyện hài hước, nhận được đánh giá cao. Đây là tác phẩm kinh điển của TVB.
Phim kết hợp yếu tố hài hước, tạo ra phong vị khác biệt so với nguyên tác. Một số ý kiến cho rằng phim biến tấu, nhưng làm cho nhân vật sống động. So với phiên bản của Lục Tiểu Linh Đồng, Trương Vệ Kiện thể hiện Tôn Ngộ Không theo cách riêng, tạo dấu ấn đặc biệt. Tất nhiên, một mình Trương Vệ Kiện không thể tạo nên thành công cho bộ phim Tây Du Ký Y, mà còn có công lao của ekip làm phim. Nhà biên kịch Trương Hoa Tiêu đã chọn một số chương hay và những nhân vật thú vị trong nguyên tác đưa lên màn ảnh, sau đó lồng thêm một số tình tiết cảm động và vui nhộn mang hơi thở nhịp sống của thập niên 90 khiến cho cốt truyện Tây Du Ký vốn quen thuộc với khán giả đã trở nên hấp dẫn hơn. Qua tạo hình của các nhân vật, có thể thấy tổ thiết kế tạo hình đã rất tận tụy với công việc. Họ đã cùng các diễn viên Trương Vệ Kiện, Lê Diệu Tường, Mạch Trường Thanh, Lưu Gia Huy đến vườn bách thú và nông trại tham quan và chú tâm quan sát hành động của những con vật mà họ sẽ diễn, vì thế tạo hình của các nhân vật rất chân thật và bắt mắt. Điển hình là nhân vật Tôn Ngộ Không. Thông thường loài khỉ chỉ có thói quen gãi ngứa. Trương Vệ Kiện cho rằng hành động đó không lịch sự lắm, nên anh đã lược bỏ khỏi vai diễn của mình, bởi vì anh muốn thể hiện một Mỹ Hầu Vương đích thật, không để khán giả có bất cứ ấn tượng xấu nào về nhân vật. Anh lý giải, Tôn Ngộ không có pháp lực cao cường, lẽ nào không kiểm soát được sự ngứa ngáy trên cơ thể mình. Tất nhiên, một mình Trương Vệ Kiện không thể tạo nên thành công cho bộ phim Tây Du Ký 1996, mà còn có công lao của ekip làm phim. Nhà biên kịch Trương Hoa Tiêu đã chọn một số chương hay và những nhân vật thú vị trong nguyên tác đưa lên màn ảnh, sau đó lồng thêm một số tình tiết cảm động và vui nhộn mang hơi thở nhịp sống của thập niên 90 khiến cho cốt truyện Tây Du Ký vốn quen thuộc với khán giả đã trở nên hấp dẫn hơn. Qua tạo hình của các nhân vật, có thể thấy tổ thiết kế tạo hình đã rất tận tụy với công việc. Họ đã cùng các diễn viên Trương Vệ Kiện, Lê Diệu Tường, Mạch Trường Thanh, Lưu Gia Huy đến vườn bách thú và nông trại tham quan và chú tâm quan sát hành động của những con vật mà họ sẽ diễn, vì thế tạo hình của các nhân vật rất chân thật và bắt mắt. Điển hình là nhân vật Tôn Ngộ Không. Thông thường loài khỉ chỉ có thói quen gãi ngứa. Trương Vệ Kiện cho rằng hành động đó không lịch sự lắm, nên anh đã lược bỏ khỏi vai diễn của mình, bởi vì anh muốn thể hiện một Mỹ Hầu Vương đích thật, không để khán giả có bất cứ ấn tượng xấu nào về nhân vật. Anh lý giải, Tôn Ngộ không có pháp lực cao cường, lẽ nào không kiểm soát được sự ngứa ngáy trên cơ thể mình. Trần Diệu Anh trong vai Bạch Cốt Tinh. Bạch Cốt Tinh tàn nhẫn và hiểm ác nhưng trở nên si tình. Bạch Cốt Tinh đã sống cùng hoàng tử của Quốc Bảo Tượng trong hang động suốt 10 năm. Bà lần lượt hóa thân thành con gái nhà nông, bà lão và ông lão để lừa Đường Tăng, gây chia rẽ giữa Đường Tăng và Ngộ Không. Cuối cùng, Ngộ Không bị Đường Tăng đuổi đi. Sau đó, Bạch Cốt Tinh hóa thành hoàng tử, đánh bị thương Sa Tăng và biến Đường Tăng thành Hắc Hùng Tinh. Nàng Bạch Cốt Tinh xuất thân từ cuộc thi Hoa hậu. Không sở hữu ngoại hình long lanh, mỹ miều như nhiều mỹ nhân cùng thời, nhưng Trần Diệu Anh lại là gương mặt nhận được nhiều cảm tình từ khán giả nhờ sự duyên dáng trong diễn xuất và tính cách thẳng thắn, giản dị. Năm 1993, khi vừa tròn 21 tuổi, cô quyết định thử sức mình khi ghi danh tham dự cuộc thi Hoa hậu Hồng Kông. Dẫu không có sự đầu tư, chuẩn bị nhiều, nhưng nhờ vẻ đẹp hồn hậu, thân hình nóng bỏng, Trần Diệu Anh giành được giải người có thể hình đẹp nhất và lọt vào top 5 chung cuộc. Việc xuất hiện trong cuộc thi nhan sắc cũng giúp Trần Diệu Anh lọt vào mắt xanh của TVB. Mặc dù dừng lại top 5, cô đã giành được chiếc vé vào phim trường, được Lăng Xê cùng với Quang Vịnh Hà, Thái Thiếu Phân, Tuyên Huyên và Quách Khả Doanh trở thành ngũ đại hoa đáng TVB những năm cuối thập niên 1990. Ở TVB, Trần Diệu Anh nhanh chóng chứng minh được năng lực diễn xuất, sự biến hóa linh hoạt và thủ nhiều loại vai đa dạng. Trong năm 1994, cô được góp mặt trong 4 bộ phim với những vai diễn quan trọng. Năm 1996, Trần Diệu Anh tạo được bước đột phá khi đảm nhận vai phản diện Bạch Cốt Tinh trong Tây Du Ký phiên bản của TVB. Cô thể hiện xuất sắc hình ảnh Bạch Cốt Tinh hận tình, tàn ác nhưng vẫn luôn nhớ về một mối tình đầu chân thật, mộc mạc. Sự thành công của vai diễn này giúp Trần Diệu Anh tiếp tục được thể hiện vai Bạch Cốt Tinh trong Tây Du Ký 2 năm 1998. Khi chỉ đảm nhận xuất sắc vai phản diện, Trần Diệu Anh còn thể hiện tính cách lý lắc, đáng yêu của mình khi duyên dáng chọc cười khán giả qua các bộ phim như Người Vô Hình, Kim Ngọc Mãn Đường, Hoa Mộc Lan. Đang trong lúc sự nghiệp phát triển ở thời kỳ đỉnh cao, trở thành hoa đáng hàng đầu được TVB o bế, thì Trần Diệu Anh bất ngờ tuyên bố chấm dứt sự nghiệp nghệ thuật vào năm 2002. Mỹ Nhân Sinh năm 1972 chia sẻ, càng hoạt động trong showbiz, cô càng cảm thấy đây không phải là môi trường thích hợp. Tính cách thẳng thắn, không màu mè, sự giản đơn trong lối sống khiến cô cảm thấy mình không thích nghi được hoàn toàn với sự hào nhoáng của showbiz. Không những vậy, nghề diễn không đem lại cảm giác an toàn cho Trần Diệu Anh, bởi với cô,
Có quá nhiều những điều mà bản thân không thể nắm giữ khi tham gia vào showbiz. Trần Diệu Anh cho biết, trong 8 năm trong làng nghệ thuật, cô đã được trải nghiệm nhiều điều thú vị, đã có cơ hội biểu diễn, diễn xuất, ca hát, và những điều này thuộc về tuổi trẻ. Khi đã đủ trưởng thành, chín chắn, Trần Diệu Anh muốn tạo lập một điều gì đó cho riêng mình. Cô chọn hướng kinh doanh các sản phẩm làm đẹp và một mình đứng ra gầy dựng sự nghiệp. Thời điểm này, báo chí Hồng Kông từng đăng tin cô là vợ bé của một đại gia, có người chống lưng nên mới mạnh dạn rời ngành giải trí trong thời đỉnh cao. Tuy nhiên, Trần Diệu Anh vẫn một mực giữ im lặng, cô lặng lẽ tập trung cho sự nghiệp riêng, không quan tâm đến những thị phi showbiz. Tay ngang bước vào thương trường, hoạt động kinh doanh của Trần Diệu Anh gặp không ít khó khăn trong khoảng 2003-2004. Tuy nhiên, cô luôn cương quyết tự xử lý mọi vấn đề. Tôi luôn tự nhủ, mình phải đứng lên và chứng minh năng lực của mình. Con đường đã chọn không phép bỏ ngang, cô tâm sự. Nhờ sự cố gắng học hỏi miệt mài, từ năm 2004 trở đi, công ty của Trần Diệu Anh bắt đầu khởi sắc và phát triển mạnh mẽ. Năm 2006, cô được bình chọn là một trong những người Hoa kiệt xuất của thế giới. Cùng năm đó, cô được trường đại học Armstrong, Mỹ trao bằng thạc sĩ quản trị kinh doanh danh dự. Công ty của người đẹp liên tiếp giành nhiều giải thưởng trong 3 năm liền. Bản thân Trần Diệu Anh cũng giành về giải người sáng lập, tại Hồng Kông giải thưởng dành cho những doanh nhân thành đạt. Sự nỗ lực và những thành công của Trần Diệu Anh khiến công chúng không khỏi bất ngờ. Không chỉ thành công trong lĩnh vực làm đẹp, thẩm mỹ viện, năm 2007, Trần Diệu Anh còn tiến vào lĩnh vực kinh doanh ẩm thực, mở một nhà hàng ẩm thực phong cách Thượng Hải đặt tên là Giang Nam Mỹ Trù. Năm 2009, cô đầu tư 200 triệu đô la Hồng Kông tiếp tục đầu tư trong lĩnh vực ăn uống. Nhờ có danh tiếng, Trần Diệu Anh bỏ tiền ký hợp đồng với nhiều sao nữ nổi tiếng như Ngô Quần Như, làm người đại diện cho sản phẩm của mình. Từ một người đẹp chân yếu tay mềm, đến giờ, Trần Diệu Anh đã trở thành nữ cường nhân của xứ Cảng Thơm. Cô sở hữu trong tay loạt công ty làm đẹp, nhà hàng, nhiều căn biệt thự, và là một trong những nữ nghệ sĩ giàu có nhất đi lên từ chính đôi bàn tay của mình. Tính đến nay, Trần Diệu Anh đã rời TVB gần 20 năm. Cô sống kín tiếng đến mức không phóng viên nào có thể khai thác được cuộc sống riêng tư của nữ diễn viên một thời. Tuy nhiên, trong một số ít lần xuất hiện ở những bữa tiệc của một số đồng nghiệp thân thiết trong ngành, Trần Diệu Anh vẫn nhận được vô số lời khen nhờ ngoại hình trẻ trung, sắc sảo. Ở tuổi U50, Trần Diệu Anh vẫn chưa lập gia đình. Cô từng được TVB nhiều lần mời hợp tác với số thù lao khủng, nhưng luôn từ chối vì muốn toàn tâm toàn ý cho các hoạt động kinh doanh. Lê Diệu Tường trong vai Trư Bát Giới. Trư Bát Giới tên gốc là Trư Cương Liệt, sau được Quan Âm ban pháp hiệu Trư Ngộ Năng. Ông thích sắc, lười biếng, nhát gan, từng là thiên bồng nguyên soái. Bát Giới biết biến thân, có thể cưỡi mây đạp gió, vũ khí là cửu sĩ đinh ba. Ngộ Không săn đuổi Trư Bát Giới khắp nơi, khiến ông trở lại hình dạng ban đầu. Sau đó, Quan Âm cứu sống nàng, Bát Giới gia nhập Đoàn Thỉnh Kinh. Câu nói đã tình tự cổ không như hận, dĩ hận miên miên vô tuyệt kỳ của Trư Bát Giới trong tác phẩm Tây Du Ký, là một trong những câu thoại nổi tiếng, đặc biệt khi được diễn xuất bởi Lê Diệu Tường. Câu này có thể được phân tích kỹ hơn qua hai khía cạnh, ngữ nghĩa và sự tương ứng với nhân vật Trư Bát Giới do Lê Diệu Tường thủ vai. Đa tình tự cổ không như hận, từ xưa, tình cảm sâu nặng không thể sánh bằng sự hận thù. Tình cảm, dù có sâu đậm đến đâu, cũng có thể bị phai nhạt theo thời gian. Nhưng sự hận thù thì dai dẳng và khó phai hơn nhiều. Dĩ hận miên miên vô tuyệt kỳ, sự hận thù kéo dài mãi mãi, không bao giờ chấm dứt. Điều này ám chỉ rằng hận thù có sức mạnh và ảnh hưởng lớn hơn tình cảm yêu thương. Nhân vật Trư Bát Giới là một nhân vật phức tạp, mang trong mình nhiều mâu thuẫn. Ông là hiện thân của lòng tham lam, dục vọng, nhưng đồng thời cũng có tình cảm và sự trung thành. Câu nói này phản ánh phần nào tâm trạng và suy nghĩ của Trư Bát Giới, người đã trải qua nhiều biến cố và có nhiều cảm xúc mâu thuẫn. Diễn xuất của Lê Diệu Tường đã thủ vai Trư Bát Giới với một phong cách rất đặc trưng, thể hiện rõ ràng sự phức tạp trong tính cách của nhân vật. Khi nói câu này, diễn xuất của ông có thể đã làm nổi bật sự đau khổ, thất vọng và sự phẫn nộ trong lòng Trư Bát Giới. Ông đã truyền tải được một cách chân thực và sâu sắc cảm xúc của nhân vật, khiến cho người xem cảm nhận được sự đối lập giữa tình yêu và hận thù mà Trư Bát Giới trải qua. Câu nói đa tình tự cổ không như hận, dĩ hận miên miên vô tuyệt kỳ, không chỉ là một lời than thở về tình cảm và hận thù, mà còn là một phần quan trọng trong việc xây dựng và phát triển tính cách của Trư Bát Giới. Diễn xuất của Lê Diệu Tường đã góp phần làm cho câu nói này trở nên sống động và sâu sắc hơn, giúp khán giả hiểu rõ hơn về tâm trạng và suy nghĩ của nhân vật.
Phải mất đến hơn 10 năm sau, anh mới thật sự tỏa sáng, chính thức gia nhập hàng ngũ sao hạng A của làng giải trí Hồng Kông với cột mốc là giải thưởng ảnh đế danh giá của giải thưởng truyền hình TVB năm 2012. Năm 1996, anh được đảm nhiệm vai chư bác giới trong bộ phim truyền hình Tây Du Kỵ của đài TVB. Vai diễn đã mang đến thành công ngoài mong đợi của anh. 2000 đến 2001, anh rời bỏ TVB và ký hợp đồng với đối thủ cạnh tranh của TVB là đài truyền hình ATV vì cảm thấy không có cơ hội phát triển. 2002, đánh dấu cột mốc Lê Diệu Tường trở lại màn ảnh nhỏ TVB. 2008, sau những nỗ lực không ngừng nghỉ, anh nhận giải nam diễn viên phụ xuất sắc trong vai Đới Tòng Văn Đới Tòng Võ trong phim Mưu Dũng Kỳ Phùng 2. 2009, với vai xài cửu trong phim Xứng Danh Tài Nữ, anh trở thành diễn viên đầu tiên trong lịch sử TVB nhận 3 giải thưởng trong một đêm, trong đó có giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất, Thị Đế. 2010, anh là người thứ hai, sau Lara Lương nhận giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất 2 năm liên tiếp, 2009-2010 trong vai Lưu Tĩnh, trong phim Xứng Danh Tài Nữ 2 hay còn gọi là Nghệ Hải Hào Tình. 2012, anh tiếp tục là người thứ hai sau Lara Lương, trong lịch sử TVB được nhận 3 giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất, với vai diễn Lý Liên Anh trong bộ phim Khánh Đài Đại Thái Giám. Lê Diệu Tường từng trải qua cuộc hôn nhân không hạnh phúc với người vợ đầu tiên, cũng chính là người bạn gắn bó với anh từ thời trung học. Công việc diễn viên dày đây, mai đó không gần gũi gia đình khiến tình cảm vợ chồng xa cách. Thêm nữa, Lê Diệu Tường thời gian đóng phim lại phải lòng một nhân viên hậu cần. Không thể lừa mình dối người, anh quyết định thú thật với mẹ và vợ. Cặp đôi ly hôn trước khi nam diễn viên tái hôn với Lương Diệu Liên. Đối với cuộc hôn nhân thứ hai, Lê Diệu Tường rút kinh nghiệm. Anh chỉ tập trung đóng phim ở Hồng Kông, đồng thời dành nhiều thời gian hơn để chăm sóc tổ ấm, để không xảy ra độ vỡ đáng tiếc lần nữa. Giang Hoa trong vai Đường Tăng. Đường Tăng là sư phụ của Tôn Ngộ Không, Trư Bát Giới và Sa Ngộ Tịnh. Tên thật là Trần Huyền Trang. Người trọng lễ nghĩa, cứu Đường Thái Tông thoát khỏi kiếp nạn của Long Quỷ. Huyền Trang trở thành đệ tử hoàng gia, được ban tên Đường Tam Tạng. Ông dự định đến núi Phổ Đà cầu đại trí tuệ, theo chỉ dẫn của Quan Âm đến núi Ngũ Hành, giải thoát Ngộ Không. Từ đó, hai người chính thức cùng nhau thỉnh kinh. Giang Hoa từng là tài tử nổi tiếng trong làng giải trí Hồng Kông, với nhiều vai diễn nổi tiếng như Tây Du Ký và Cỗ Máy Thời Gian. Giang Hoa Quân Hoa, sinh 19 tháng 11 năm 1962 tại Hồng Kông, là một nam diễn viên nổi tiếng của ngành giải trí. Anh bắt đầu sự nghiệp tại ATV vào năm 1986, năm sau đó chuyển sang TVB. Từ năm 1994 đến năm 2013, anh đã tham gia nhiều tác phẩm đáng chú ý, trong đó có Lòng Chàng Sắt Đá, Cửu Vương đoạt ngôi Miêu Thúy Hoa, Quá khứ và hiện tại và Hán Sợ Kiêu Hùng. Giang Hoa cao 171 cm và nặng 66 kg. Có vợ là Mạch Khiết Văn và 2 con, Trần Diệu Tông con trai và Trần Tường Thiên con gái. Anh có nhiều phần tham gia trong các chương trình truyền hình và phim truyền hình, đặc biệt nổi tiếng với vai diễn ông Chính Mỹ Đại Hà. Trong Quá khứ và hiện tại, giành giải nhân vật truyền hình được yêu thích nhất 2003 với rating cao. Sau khi rời TVB 2004, Giang Hoa tham gia vào các dự án ở Trung Quốc như Liêu Trai, Trí Dị Truyện Họa Bì và Phong Trần Ba Hiệp Hồng Phất Nữ. Tuy nhiên do sức khỏe bị ảnh hưởng anh tạm dừng đóng phim. Một thời gian sau khi gặp vấn đề về cuộc sống, 2009, anh trở lại với vai diễn trong phim Thị Trấn Ba Nguyên. Tuy nhiên, anh cũng gặp không ít tai tiếng trong sự nghiệp, gây chậm lại vào năm 2013. Anh chính thức thông báo giải nghệ khỏi làng giải trí. Nam diễn viên Giang Hoa, tài tử Hồng Kông hiện đã 60 tuổi và trông gầy gò hơn. Gần đây anh hiếm khi xuất hiện trên màn ảnh và tạo thu nhập từ việc livestream bán hàng. Sau đó anh đã thử nhiều nghề khác nhau để kiếm sống, bao gồm làm nhân viên, kinh doanh và thậm chí thành lập một nhóm fan club. Không thành công. Năm 2018, anh còn ra mắt dịch vụ học hát cùng vợ Giang Hoa để kiếm thêm thu nhập. Mã Đức Chung trong vai Dương Tiễn. Dương Tiễn pháp lực cao cường, vũ khí là tam tiêm lưỡi đao, có thiên nhãn đặc biệt, giúp phát hiện yêu ma quỷ quái. Có một con chó thần tên Tiểu Thiên Khuyển. Ngọc Đế lệnh cho Dương Tiễn xuống phàm giới, thề sang bằng Hoa Quả Sơn. Ngộ Không đấu phép với Dương Tiễn, cuối cùng bị Lý Tịnh bắt vì đe dọa sinh mạng của bầy khỉ. Mã Đức Chung tên tiếng Anh Joe mà sinh 27 tháng 6 năm 1968, là nam tài tử quen thuộc với khán giả Việt Nam qua những bộ phim truyền hình đình đám như Phi Hổ, Bao La Vùng Trời, Sóng Gió Khách Sạn. Ít ai biết anh có xuất thân là một cảnh sát, sau đó mới lấn sân làm người mẫu đóng phim. Hiện tại ở độ tuổi 50,
Mã Đức Chung vẫn giữ phong độ. Khi được đánh giá là diễn xuất ổn định, ngoại hình điển trai cùng chiều cao 1,85m ấn tượng. Thậm chí nhiều khán giả còn khen ngợi anh sở hữu thân hình chuẩn mực và thần thái trẻ trung hơn nhiều so với tuổi. Chưa dừng lại ở đó, phong cách thời trang thường ngày, đơn giản nhưng lịch lãm, càng giúp ngôi sao ghi điểm trong mắt công chúng. Sở hữu cả ngoại hình và tài năng nổi trội. Song Mã Đức Chung không gặt hái nhiều thành tựu trong sự nghiệp. Vì lắm tài nhiều tật, anh rất tai tiếng trong giới diễn viên Hồng Kông. Vì thói trăng hoa, nhưng vẫn duy trì được quan hệ hôn nhân. Suốt 18 năm qua, anh và đồng nghiệp Trần Hạo Dân từng gây ồn ào showbiz Hồng Kông 2011 vì sàm sỡ người mẫu 19 tuổi Trần Gia Hằng. Tuy nhiên, khi vừa được nạn nhân và người đại diện tuyên bố tha thứ không truy cứu hành động này, nam tài tử tiếp tục không kiểm soát bản thân, uống rượu say rồi trèo kéo gái ba ngay trên phố. Cùng năm đó, cái tên Mã Đức Chung một lần nữa chịu chỉ trích vì lộ ảnh ngoại tình thân mật ngay trên giường với một cô gái lạ. 2006, ngôi vị nam diễn viên chính xuất sắc TVB vốn định dành cho anh, với một mình 4 vai trong Phụng Hoàng Lâu. Tuy nhiên cận kề đêm trao giải, nam diễn viên họ Mã vướng vào lùm xùm, cặp kè một phụ nữ lạ mặt trong quán bar, nên đánh mất giải thưởng danh giá. Tài tử Mã Đức Chung lên ngôi thị đế TVB sau nhiều lần lỡ hẹn. Tối 16 tháng 12, lễ trao giải thường niên TVB 2018, TVB An Series Award 2018 đánh dấu việc Mã Đức Chung nhận danh hiệu được mong chờ nhất là thị đế, gắn bó với nghiệp diễn xuất kéo dài suốt 27 năm. Ngôi sao bao la vùng trời đã rất vui mừng khi giành được giải thị đế. Trong bài phát biểu nhận giải, nam diễn viên 50 tuổi cho biết: "Tôi thật sự rất vui khi lần đầu tiên giành được giải thưởng này. Sau những cay đắng đã trải qua, bây giờ tôi mới cảm nhận được trái ngọt." Bên cạnh đó, nam diễn viên cũng gửi lời cảm ơn đến đài TVB và những thành viên trong đoàn làm phim. Nếu không có sự góp sức của họ sẽ chẳng có thành công của đội cứu hộ sinh tử, càng không có thành công của vai diễn Mạch tại Điền Do tôi đảm nhiệm. Tài tử sinh 1968 nhấn mạnh. Cuối cùng Mã Đức Chung kết thúc bằng lời cảm ơn gửi đến vợ và con trai, đồng thời thừa nhận bà xã của mình không dễ dàng khi có một người chồng là diễn viên. Ngoài ra, bộ phim Đội cứu hộ sinh tử cũng vừa nhận thêm giải phim truyền hình xuất sắc nhất, hôn nhân của Mã Đức Chung và Trương Tiểu Lan. Nhiều fan từng nghĩ rằng hôn nhân của Mã Đức Chung và Trương Tiểu Lan không thể vượt qua sóng gió, nhưng đến hiện tại, họ vẫn nắm chặt tay nhau, trở thành đôi vợ chồng bền bỉ nhất showbiz Hoa ngữ. Bỏ qua những tai tiếng không hay, Mã Đức Chung vẫn khiến đông đảo công chúng ghen tị với cuộc hôn nhân hạnh phúc kéo dài suốt hơn 20 năm của anh và vợ, Trương Tiểu Lan. Câu chuyện tình yêu bền bỉ của họ đã trở thành giai thoại mà không ai không biết trong làng giải trí Hoa ngữ. Mã Đức Chung và Trương Tiểu Lan quen biết nhau từ khi cả hai còn là học sinh trung học. Ngay từ lần đầu tiên gặp gỡ, nam diễn viên đã phải lòng cô bạn học nhưng lại nhút nhát không dám thổ lộ lòng mình. Năm 15 tuổi, Mã Đức Chung lấy hết can đảm dụ Trương Tiểu Lan đi xem pháo bông, nhưng suốt cả buổi, anh vẫn chưa thể ngỏ lời yêu người đẹp. Sau này ra trường, Mã Đức Chung trở thành cảnh sát. Lúc này, khi đã có công ăn việc làm ổn định, anh mới quyết định theo đuổi tình yêu của đời mình. Có vẻ như Trương Tiểu Lan cũng chỉ đợi ngày này mà gật đầu đồng ý trở thành bạn gái của anh. Hẹn hò được một thời gian, Trương Tiểu Lan sang Úc du học. Cặp đôi đành chấp nhận yêu xa. Thời điểm đó, họ chỉ có thể liên lạc với nhau qua điện thoại. Cước phí điện thoại vô cùng đắt đỏ đến nỗi Mã Đức Chung phải tiêu hết cả tiền lương tháng của mình để duy trì những cuộc gọi quý báu với người yêu. Vì lẽ đó, anh phải làm thêm nghề người mẫu để có tiền trang trải sinh hoạt phí. Kết thúc khóa học trở về nước, Trương Tiểu Lan gia nhập làng giải trí với vai trò người mẫu. Cô cùng Mã Đức Chung từng là đôi tiên đồng ngọc nữ, cùng nhau sánh đôi oanh tạc trên sàn catwalk. Năm 1993, Mã Đức Chung và Trương Tiểu Lan chính thức về chung một tổ ấm. Thời điểm đó, đôi trẻ vì tài chính eo hẹp nên họ chỉ có thể tổ chức hôn lễ đơn sơ, thậm chí còn không chụp ảnh cưới. Cùng năm, Mã Đức Chung chuyển hướng dấn thân vào bộ môn nghệ thuật thứ 7 sau khi nhận được lời mời từ nhà đài TVB. Khi ấy, mọi người từ gia đình đến bạn bè thân thiết đều một mực phản đối, duy chỉ có Trương Tiểu Lan là ủng hộ chồng theo đuổi đam mê. Về phía Mã Đức Chung cũng chỉ cần có vậy, nhờ đó mà anh càng thêm quyết tâm phải làm nên chuyện trong lĩnh vực điện ảnh. Về phía Trương Tiểu Lan, trong lúc chồng chăm chỉ đóng phim, cô vẫn tiếp tục theo việc học. Sau khi sinh con đầu lòng, hai mẹ con cô tiếp tục học lên cao, đi đến nhiều đất nước khác để chinh phục những tấm bằng cao học.
Năm 2008, Trương Tiểu Lan mới trở lại Hồng Kông, gia đình ba người cuối cùng cũng được đoàn tụ sau thời gian dài xa cách. Nổi tiếng là đôi vợ chồng mẫu mực của showbiz Hoa ngữ, nhưng không phải Mã Đức Chung chưa từng phạm lỗi. Trương Tiểu Lan cũng phải là người vợ bao dung lắm mới có thể giữ vững được hôn nhân của hai người. Sở hữu ngoại hình điển trai, tài tử họ Mã nổi tiếng là người đàn ông đào hoa. Anh từng vướng xì căng đan tình ái với bạn diễn nữ, trong đó có Sa Thi Mạn và Quách Thiện Nghi. Năm 2006, Mã Đức Chung lộ ảnh giường chiếu thân mật với cô gái lạ mặt. Được biết, bức ảnh được chụp trong chuyến du hí đến Thái Lan cùng nhau của cặp đôi. Nhiều tin đồn về Mã Đức Chung khiến Trương Tiểu Lan vô cùng đau lòng, gây ra ảnh hưởng không nhỏ đến tình cảm của đôi vợ chồng. Thế nhưng, Trương Tiểu Lan lại chọn tha thứ cho Mã Đức Chung một cơ hội quay đầu là bờ. Năm 2011, Mã Đức Chung gặp phải hạn lớn khi vướng vào xì căng đan sàm sỡ nữ đồng nghiệp Trần Gia Hằng, khiến nạn nhân cảm thấy nhục nhã đến mức bật khóc tại họp báo. Vụ việc này ảnh hưởng nghiêm trọng đến hình ảnh người chồng chung thủy của Mã Đức Chung, khiến anh bị dư luận chỉ trích thậm tệ. Ngay sau đó, Mã Đức Chung phải tổ chức họp báo công khai xin lỗi mọi người và bà xã Trương Tiểu Lan. Một tháng sau đó, Mã Đức Chung vẫn chứng nào tật nấy, nhậu nhẹt đến say bí tỉ, rồi thực hiện hành vi sờ soạng hai nữ vũ công ở quán bar. Một lần nữa, anh lại công khai xin lỗi. Đến cả công chúng cũng lắc đầu ngán ngẩm với thói trăng hoa của Mã Đức Chung, thì thử hỏi Trương Tiểu Lan, làm sao đủ bình tĩnh và bao dung để tha thứ cho chồng hết lần này đến lần khác. Vậy mà Trương Tiểu Lan, người phụ nữ ấy, vẫn đặt hết niềm tin vào người đàn ông bên cạnh, sát cánh bên anh chống lại cả thế giới. Tấm lòng bao dung, vị tha của Trương Tiểu Lan khiến Mã Đức Chung vô cùng cảm kích. Từ đó, anh quyết tâm cải tà quy chính, quay trở lại làm người chồng, người cha tốt. Trải qua nhiều sóng gió, họ cũng duy trì được hôn nhân bền vững. Năm nay đã bước sang năm thứ 30. Tháng 7 vừa qua, nhân dịp kỷ niệm ngày cưới và sinh nhật Mã Đức Chung, Trương Tiểu Lan đã chia sẻ bài đăng trên trang cá nhân, với lời lẽ rất đổi chân thành và ngọt ngào. Em biết anh từ khi mới chỉ 12 tuổi. Chúng ta đã kết hôn 1 trên 4 thế kỷ. Em biết ơn vì luôn có anh ở bên. Cuộc sống luôn là ngày hôm nay tốt đẹp hơn hôm qua. Mừng đám cưới bạc của chúng ta. Mã Đức Chung trong vai Đới Chính Quân trong phim Vạch Tội năm 2021. Đới Chính Quân là một luật sư mạnh mẽ, xuất thân từ tầng lớp cơ bản, cha mẹ mất từ nhỏ, em trai Đới Chính Nhân sống nương tựa vào nhau suốt đời. Sau này vì những biến động lớn, anh bị thua thiệt trong ngành luật và quyết định theo học luật. Sau khi biến thành một người đàn ông mạnh mẽ, ngoại trừ tình cảm không có, mọi thứ đều nằm trong tay anh cho đến khi một người phụ nữ tên là Thường Tiếu xuất hiện. Tuy nhiên, cảnh sát Âu Dương Thông dường như đang nhắm vào Thường Tiếu ở khắp mọi nơi, và anh ta cũng tập trung vào Đới Chính Nhân. Để bảo vệ Đới Chính Nhân luôn vui cười, Hoàng đế chính trị đã bí mật thu thập tài liệu đen của Âu Dương Thông, đồng thời muốn hạ bệ anh ta. Phim gồm 32 tập do TVB sản xuất năm 2021. Phim có sự góp mặt của dàn diễn viên Âu Dương Chấn Hoa, Mã Đức Chung, Vạn Ỷ Văn, Trần Oánh, Ngao Gia Niên, Dương Minh, Lại Úy Linh. Trương Vệ Kiện trong vai Tôn Ngộ Không. Tôn Ngộ Không là đệ tử của Đường Tăng, đại sư huynh của Trư Bát Giới và Sa Ngộ Tịnh. Vũ khí là kim cô bổng, có khả năng biến hóa 72 phép. Ngộ Không nhanh nhẹn, có nhiều năng lực thần kỳ. 500 năm trước, ông là Tề Thiên Đại Thánh trấn áp ba giới, nhưng do say rượu mà phạm tội lớn, bị đè dưới núi Ngũ Hành. 500 năm sau, theo lệnh của Quan Âm, Ngộ Không theo Đường Tam Tạng đến Tây Phương thỉnh kinh để chuộc tội. Ngộ Không sau đó cùng Đường Tam Tạng lên đường, hoàn thành nhiệm vụ thỉnh kinh. Trương Vệ Kiện hành trình từ cậu bé tự lực cánh sinh đến ông vua hài kịch. Với cuộc đời đầy gian truân và khó khăn, Trương Vệ Kiện đã chứng minh bản thân là một người không ngừng vươn lên. Là anh cả trong gia đình có 3 anh em trai, từ nhỏ anh đã phải tự lo cho bản thân và gia đình. Đam mê diễn xuất đã nhen nhóm trong anh từ khi còn học tiểu học. Anh luôn thích nghiên cứu người khác và có tinh thần tự lực cánh sinh cao. Tuy không thành công trong sự nghiệp bóng đá như mong muốn, Trương Vệ Kiện đã chuyển hướng sang diễn xuất và dần trở nên nổi tiếng. Sự nghiệp của Trương Vệ Kiện đã trải qua nhiều sóng gió. Từ việc phải từ bỏ sự nghiệp học hành để lo cho gia đình, kiếm sống qua các công việc khác nhau, cho đến khi gặp được cơ hội tham gia cuộc thi tìm kiếm ca sĩ triển vọng Hồng Kông. Dù không giành được giải cao, nhưng anh đã chuyển hướng sang đóng phim và trở nên nổi tiếng sau bộ phim Lão Hữu Quỷ Quỷ. Bước ngoặt sự nghiệp của Trương Vệ Kiện năm 1997 và câu nói làm thay đổi cả cuộc đời. Tây Du Ký 1996 của TVB vừa mới được công chiếu, đã chiếm rating lên tới 40%, giúp Trương Vệ Kiện một lần nữa lên đến đỉnh vinh quang của sự nghiệp. Nhưng ít ai biết thù lao của anh lúc đó rất thấp, chỉ kiếm được 90,000 HKD.
Năm 1997, do có sự hiểu lầm với nhà đài TVB, Trương Vệ Kiện định quay tiếp phần 2 của bộ phim nhưng TVB không chịu, và đã tự ý thay diễn viên chính của phần 2 bằng Trần Hạo Dân, thậm chí họ còn phong sát anh. Lúc đó, Trương Vệ Kiện gặp được một vị đạo diễn. Khi anh yêu cầu mức thù lao xứng đáng với mình, ông ta đã nói, Trương Vệ Kiện, cậu đừng nghĩ rằng đóng xong được một vai diễn Tôn Ngộ Không mà nổi tiếng ở Hồng Kông, rồi nhé. Ở Đại Lục, độ nổi tiếng của cậu chỉ là con số không tròn trĩnh mà thôi. Trên mặt cậu không có lông có tóc, thì cậu chẳng có giá trị gì cả đâu. Câu nói đó đã thay đổi hoàn toàn cuộc đời Trương Vệ Kiện. Anh quyết tâm cạo trọc đầu và chuyển hướng sang Đại Lục và Đài Loan phát triển để chứng minh bản thân. Trương Vệ Kiện, Đích Kỳ Trân, sinh ngày 8 tháng 2 năm 1965 tại Hồng Kông, Trung Quốc, quê gốc tại Ninh Ba, Chiết Giang, Trung Quốc. Anh tốt nghiệp tại Học viện Thánh Francisco và là nam diễn viên, ca sĩ nổi tiếng tại Hồng Kông, cũng như phó chủ tịch danh dự của Hiệp hội chuyên gia truyền hình Hồng Kông. Trong một lần tình cờ, anh đã có được số điện thoại của Trương Quốc Vinh, và phải mất một thời gian rất lâu anh mới gặp gỡ và nói chuyện được với danh ca này. Trương Quốc Vinh khi nghe được câu chuyện của anh đã rất cảm động và nhiệt tình giúp đỡ, giới thiệu cho anh tham gia cuộc thi tìm kiếm ca sĩ triển vọng Hồng Kông do Đài Thiệu thị TVB tổ chức, và anh đã giành được giải quán quân mùa thứ 3 vào năm 1984. Trương Vệ Kiện trước đó cũng đã đi thi 2 mùa đầu tiên nhưng không đạt giải cao. Tuy nhiên, may mắn chưa mỉm cười với Trương Vệ Kiện, anh đã không nổi tiếng như những quán quân khác của cuộc thi. Trương Vệ Kiện chuyển hướng sang đóng phim và phải mất 6 năm miệt mài đóng vai phụ. Trương Vệ Kiện mới bắt đầu được giao vai chính trong bộ phim Lão Lão Hữu Quỷ vào năm 1991. Trương Vệ Kiện nhanh chóng trở nên nổi tiếng sau đó. Anh đóng một loạt phim truyền hình và điện ảnh nổi tiếng trong suốt 3 năm từ năm 1992 đến 1994, như Bá Chủ Song Quyền, Siêu Trường Bá Vương, Trốn Học Ngoài Truyện, Truy Nhật Hào Hùng, Nhật Nguyệt Thần Kiếm 1 và 2. Đồng thời cũng phát hành album đầu tiên của mình từ khi ra mắt là Thật Thất Giả Giả. Sự nổi tiếng quá nhanh của Trương Vệ Kiện đã làm anh trở nên nhàm chán trong mắt khán giả, doanh thu phòng vé trở nên thấp dần, album mới ra mắt của anh cũng bị chê nhạt nhẽo. Quá chán nản và thất vọng, Trương Vệ Kiện tìm con đường đi khác cho bản thân là sang Đài Loan phát triển vào năm 1995. Thời kỳ hoạt động ở Đài Loan từ năm 1995 đến 1997, Trương Vệ Kiện đã ký hợp đồng với hãng thu âm Hyundai và phát hành album đầu tiên ở Đài Loan là Người Tình Trong Mộng. Anh nhanh chóng nổi tiếng trở lại và xếp thứ 8 trong 10 thần tượng được yêu thích nhất Đài Loan. Khi ra mắt album thứ 2 ở Đài Loan thì bên Hong Kong TVB mời anh tham gia bộ phim Tây Du Ký 1996. Tháng 11 năm 1996, bộ phim TVB Tây Du Ký mà anh đóng vai chính được phát sóng, giúp anh giành giải nam diễn viên chính ấn tượng nhất tại lễ kỷ niệm TVB năm 1999. Tháng 8 năm 1999, bộ phim Thiếu niên anh hùng Vương Thế Ngọc mà anh đóng vai chính được phát sóng trên ATV Hồng Kông, thu hút sự quan tâm của đông đảo khán giả. Tháng 7 năm 2000, bộ phim Tiểu Bảo và Khang Hy được phát sóng tại Hồng Kông, giúp Trương Vệ Kiện trở thành nam diễn viên Hồng Kông đầu tiên tranh giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải Kim Chung. Năm 2005, bộ phim cổ trang Tiểu Ngư Nhi và Hoa Vô Khuyết mà anh đóng cùng Tạ Đình Phong được phát sóng. Tháng 12 năm 2012, bộ phim Tùy Đường Anh Hùng mà anh đóng vai chính được phát sóng trên đài Hồ Nam như một bộ phim kết thúc năm. Tháng 12 năm 2018, bộ phim truyền hình Đại Soái Ca của TVB mà anh đóng vai chính được phát sóng, giúp anh thu hút một lượng lớn người hâm mộ và nhận được nhiều đánh giá cao, tạo nên một hình tượng kinh điển trên màn ảnh. Năm 2022, anh giành giải người theo đuổi ánh sáng mạnh mẽ nhất của chương trình thi đấu âm nhạc Truy Quang 3. Ngày 1 tháng 1 năm 2024, anh tham gia buổi hòa nhạc mừng năm mới Dương Phạm Viễn Hàng Đại Vịnh Khu 2024 và cùng Đổng Bảo Thạch biểu diễn các ca khúc Hạng Thiên Lôi và Túy Quyền. Thời kỳ hoạt động ở Đài Loan và Đại Lục đã đánh dấu sự trở lại của Trương Vệ Kiện. Anh trở thành ông vua hài kịch của mảng truyền hình Trung Quốc những năm 2000. Những vai diễn trong các bộ phim như Đại Náo Kim Cát Tự, Võ Sĩ Cờ Tướng, Thiếu niên Trương Tam Phong đã ghi dấu ấn trong lòng khán giả. Ngoài diễn xuất, Trương Vệ Kiện còn là một ca sĩ tài năng. Anh đã thành lập nhóm Big Four và phát hành album đầu tiên vào năm 2009. Nhóm nhạc này đã giành được nhiều giải thưởng và tạo dấu ấn trong làng nhạc. Sau hơn 20 năm hiểu lầm, Trương Vệ Kiện trở về TVB và tham gia bộ phim cuối cùng của mình là Đại Soái Ca. Anh vẫn luôn được ngưỡng mộ với tinh thần kiên trì và lòng yêu thương gia đình. Trương Vệ Kiện đã trải qua nhiều mối tình trong cuộc đời, nhưng chỉ có vợ Trương Tây là người luôn ở bên anh. Dù không có con cái, hai người đã vượt qua mọi khó khăn và trở thành hình mẫu của một gia đình hạnh phúc. Cuộc đời Trương Vệ Kiện là một hành trình đầy gian truân và thành công. Anh đã chứng minh bản thân là một người không ngừng vươn lên và luôn giữ vững niềm tin vào bản thân.
Cuộc sống tình cảm. Người bạn gái đầu tiên của Trương Vệ Kiện là Giang Hân Yến, hai người hẹn hò trong 5 năm nhưng chia tay do không hợp tính cách. Người phụ nữ thứ hai xuất hiện trong cuộc đời tình cảm của Trương Vệ Kiện là Tuyên Huyên. Năm 1993, Trương Vệ Kiện và Tuyên Huyên hợp tác đóng phim truyền hình Long Huynh Thử Đệ và bắt đầu hẹn hò. Sau 3 năm, hai người chia tay trong hòa bình. Trương Vệ Kiện từng nói Tuyên Huyên là người anh yêu nhất, và anh rất tiếc nuối vì khi đó sự nghiệp của anh không thuận lợi, khiến mối tình này biến chất. Tháng 11 năm 2008, trong một buổi ghi hình của một chương trình giải trí nổi tiếng, Trương Vệ Kiện tiết lộ về kế hoạch đám cưới với vợ Trương Tây, đồng thời hé lộ mối tình với Châu Huệ Mẫn. Trương Vệ Kiện cho biết hai người đã đến giai đoạn bàn chuyện hôn nhân và từng hứa hẹn kết hôn sinh con. Mặc dù sau đó không ở bên nhau, Trương Vệ Kiện vẫn luôn cảm ơn Châu Huệ Mẫn vì sự chăm sóc của cô khi đó. Năm 1999, Trương Vệ Kiện và Trương Tây hợp tác trong bộ phim Trần Mộng Cát truyền kỳ, và từ đó bắt đầu mối quan hệ tình cảm. Sau khi hẹn hò, do công việc bận rộn, Trương Vệ Kiện và Trương Tây thường xuyên xa cách, khiến Trương Tây cảm thấy không an toàn. Tuy nhiên, họ luôn giữ liên lạc qua điện thoại và Trương Vệ Kiện đã nỗ lực học tiếng phổ thông, thể hiện sự chân thành đối với mối tình này. Ngày 12 tháng 1 năm 2009, Trương Vệ Kiện và Trương Tây tổ chức đám cưới, kết thúc chặng đường tình yêu dài 10 năm. Cuộc sống gia đình. Khi Trương Vệ Kiện khoảng 15 tuổi, cha anh là một thuyền trưởng yêu một người phụ nữ khác, bố mẹ anh ly hôn. Anh và hai người em trai sống cùng mẹ. Trương Vệ Kiện nói rằng ảnh hưởng lớn nhất của cha đối với anh là giúp anh sớm đối mặt với xã hội và rèn luyện tính cách mạnh mẽ, không sợ hãi. Sau khi kết hôn, vợ Trương Vệ Kiện, Trương Tây, từng mang thai vào năm 2007, nhưng thai nhi không may bị sảy khi đã 8 tháng tuổi. Vào ngày 14 tháng 2 năm 2024, trong dịp lễ tình nhân, Trương Vệ Kiện đã công khai bày tỏ tình cảm với vợ. Anh vẫn nhớ lần đầu gặp em, khi đó em để tóc dài, mặc váy, trong lòng anh em luôn như thế suốt 10 năm qua. Chúc mừng ngày lễ tình nhân, vợ yêu. Tình trạng sức khỏe. Ngày 25 tháng 1 năm 2024, khi Trương Vệ Kiện đang tập dượt cho buổi hòa nhạc, anh đã gặp tai nạn rơi từ trên không khi đang chơi đàn piano trên không. Cùng ngày, Trương Vệ Kiện đã đăng tải một đoạn video nhảy đập chân tức giận, để báo bình an. Anh cho biết mọi người yên tâm, buổi tập dượt diễn ra an toàn. Cuộc đời và sự nghiệp của Trương Vệ Kiện là một hành trình đầy gian truân, nhưng cũng rất đáng tự hào. Với tài năng và nghị lực phi thường, anh đã vượt qua mọi khó khăn để trở thành một trong những diễn viên và ca sĩ hàng đầu tại Hồng Kông và Đại Lục, đồng thời giữ vững niềm tin vào bản thân và tình yêu gia đình. Trần Hạo Dân trong vai Tôn Ngộ Không. Năm 1997, Trần Hạo Dân được TVB tin tưởng giao thể hiện nhân vật Đoàn Dự trong Thiên Long Bát Bộ. Một năm sau, anh thay thế Trương Vệ Kiện đóng vai Tôn Ngộ Không ở phần 2 Tây Du Ký. Vì thế, từ tạo hình đến phong cách, nam diễn viên phải giống phiên bản cũ. Điều này ảnh hưởng không ít đến sự sáng tạo của cá nhân anh. Trên Weekly ngày 2 tháng 3, diễn viên cho biết khi mới kết hôn, anh và vợ người mẫu Tưởng Lệ Sa thống nhất nam chủ ngoại, nữ chủ nội. Hạo Dân lo việc kiếm tiền, đối ngoại còn Tưởng Lệ Sa ở nhà chăm sóc con cái, xử lý việc trong gia đình. Nhưng mọi thứ diễn ra không như họ nghĩ. Diễn viên nói, chúng tôi thỏa thuận việc lớn do tôi quyết còn việc nhỏ cô ấy quyết. Song trong mắt vợ, chẳng có gì là việc lớn, nên tất cả do cô ấy quyết. Trần Hạo Dân không bao giờ làm trái ý vợ. 13 năm qua hai người cũng không cãi nhau, tranh chấp vấn đề gì. Theo diễn viên, trong gia đình, quan trọng nhất là tình cảm vợ chồng chứ không phải lý lẽ đúng sai, hơn thua. Vì thế anh không muốn tranh cãi, gây sức mẻ tình cảm, khó quay lại như ban đầu. Nếu vợ chồng hòa thuận, việc gì cũng có thể giải quyết ổn thỏa. Gia đình Trần Hạo Dân gần đây quay về Hồng Kông sinh sống, sau 3 năm xê dịch nhiều nơi. Năm 2021, vợ chồng đến Chiang Mai nghỉ ngơi rồi ở lại vì Covid-19. Hạo Dân tìm trường cho 4 con đi học ở đây. Năm 2022, cả nhà chuyển đến tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc sống gần cha mẹ của Tưởng Lệ Sa. Tiếp đó họ lại tới Thượng Hải, để Lệ Sa phát triển công việc mảng livestream bán hàng. 3 năm qua, các con của Trần Hạo Dân 4 lần thay đổi trường học, nhưng anh cảm thấy con thích nghi tốt, không vấn đề gì. Vợ chồng đều chú trọng các con phát triển thể chất, trải nghiệm cuộc sống, không ép con học nhiều, không đặt nặng thành tích. Trần Hạo Dân có tên tiếng Anh là Benny Chang. Sinh 7 tháng 10 năm 1969 tại Hồng Kông thuộc Anh. Anh lớn lên gần quận Loan Tử. Trong những năm đầu đời của anh, sau khi tốt nghiệp đại học, ngành khoa học xã hội ở Đại học Lĩnh Nam, Trần Hạo Dân làm việc tại một công ty tài chính. Một lần khi đang dạo phố, anh được một người chuyên săn lùng diễn viên phát hiện. Ông đã mời anh diễn minh họa cho các ca khúc karaoke. Sau đó anh đoạt được giải tư trong cuộc thi karaoke năm 1992 của Ballygram.
Trần Hạo Dân chính thức gia nhập làng giải trí khi được mời đóng quảng cáo cho một sản phẩm nước giải khác, nổi tiếng tại Hồng Kông là Vitasoy và giành được giải thưởng nam diễn viên thương mại truyền hình xuất sắc nhất với mẫu quảng cáo ấy trong lễ trao giải thương mại truyền hình của đài ATV. Sau đó anh ký được hợp đồng thu âm với hãng Stanley Records và phát hành đĩa đơn đầu tiên vào năm 1999. Năm sau đó, anh lần đầu tiên phát triển sang lĩnh vực quảng cáo và điện ảnh, rồi trở thành nghệ sĩ TVB năm 1996. Trần Hạo Dân và những vai diễn để đời. Trần Hạo Dân đã để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả với nhiều vai diễn nổi bật trong các bộ phim truyền hình của TVB. Dưới đây là một số vai diễn tiêu biểu của anh. 1. Đoàn Dự trong Thiên Long Bát Bộ, 1997. Trần Hạo Dân vào vai Đoàn Dự, một thư sinh hào hoa, bên cạnh nàng Vương Ngữ Yên do Lý Nhược Đồng thủ vai. Đây là một trong những vai diễn để đời của Trần Hạo Dân. Tạo hình và diễn xuất của anh đã nhận được đánh giá cao từ khán giả, giúp anh trở thành ngôi sao nổi tiếng khắp châu Á. 2. Tôn Ngộ Không trong Tây Du Ký, phần 2 1998. Trong phần 2 của Tây Du Ký, Trần Hạo Dân thay thế Trương Vệ Kiện trong vai Tôn Ngộ Không. Mặc dù diễn xuất của anh không được đánh giá cao bằng Trương Vệ Kiện, nhưng ngoại hình điển trai của anh vẫn làm nhiều khán giả xao xuyến. Trần Hạo Dân được chọn là một trong những Tôn Ngộ Không đẹp trai nhất màn ảnh Hoa ngữ. 3. Thường Thiện Khang trong Cảnh sát đặc nhiệm, 1999. Trong phim Cảnh sát đặc nhiệm của TVB, Trần Hạo Dân vào vai cảnh sát tân binh Thường Thiện Khang, hợp tác với Cao Hỷ do Ngô Nghệ Tướng thủ vai. Cả hai cùng phá nhiều vụ án lớn như Tử Vân Sơn, Bá Vương Bảo Táp và Học Đường Phong Ba. 4. Lý Na Tra trong Đát Kỵ Trụ Vương 2001. Vai diễn Lý Na Tra của Trần Hạo Dân trong Đát Kỵ Trụ Vương được khán giả đặc biệt yêu thích. Na Tra là con thứ ba của Lý Tịnh, một nhân vật kiêu ngạo nhưng cũng rất bi thương. Diễn xuất của Trần Hạo Dân trong đoạn Na Tra lóc thịt trả cha, lóc xương trả mẹ đã để lại ấn tượng sâu sắc. 5. Vua Càn Long trong Càn Long Hạ Giang năm 2003. Trong bộ phim này, Trần Hạo Dân vào vai vua Càn Long, cùng với Sa Thi Mạn trong vai phu sát hoàng hậu. Bộ phim kể về những chuyến vi hành của vua Càn Long và những câu chuyện tình lãng mạn, đầy kịch tính. 6. Đường Minh Hoàng trong Khôi phục Giang Sơn 2003. Trần Hạo Dân vào vai Đường Minh Hoàng, còn gọi là Lý Long Cơ. Bộ phim dài 20 tập kể về những câu chuyện tình lãng mạn giữa Đường Minh Hoàng và hai mỹ nhân là Mộ Dung Thuyết do Dương Di thủ vai và Bích Giao do Văn Tồn Nhàn thủ vai. 7. Tế Điên trong Tân Tế Công 2011. Từ năm 2009 đến 2014, Trần Hạo Dân đã tham gia nhiều phần phim về Tế Công, một vai diễn đã trở thành thương hiệu của anh. Tuy nhiên, việc khai thác quá nhiều vai diễn này đã khiến nội dung trở nên nhàm chán và không còn mới mẻ. 8. Trần Thế Mỹ trong Kỳ án Tần Hương Liên 2010. Trong vai Trần Thế Mỹ, Trần Hạo Dân đã mang đến một hình ảnh hoàn toàn mới, khác biệt so với những phiên bản trước đây. Vai diễn này đã nhận được sự bình chọn cao từ khán giả. Trần Hạo Dân với những vai diễn đa dạng đã ghi dấu ấn mạnh mẽ trong lòng khán giả, trở thành một trong những diễn viên nổi tiếng nhất của TVB và châu Á. Cuối năm 2008, Trần Hạo Dân quyết định rời khỏi hãng phim TVB để sang Trung Quốc và Đài Loan phát triển sự nghiệp. Nhờ những tiếng vang của các bộ phim từng đóng ở TVB, Trần Hạo Dân nhanh chóng tìm được chỗ đứng trong làng giải trí Trung Quốc, xếp thứ 4 trong số 100 diễn viên được yêu thích nhất tại Trung Quốc. Năm 2015, Trần Hạo Dân đã trở thành gương mặt Hồng Kông sáng giá trong dòng phim truyền hình Trung Quốc, vì anh là diễn viên Hồng Kông đầu tiên đảm nhận vai chính trong một bộ phim được phát sóng trên đài truyền hình Trung ương Trung Quốc. Trong một số cuộc thăm dò bỏ phiếu trên mạng Internet Trung Quốc, cái tên Trần Hạo Dân có khi qua mặt cả hai ngôi sao Cổ Thiên Lạc và Lưu Đức Hoa. Trần Hạo Dân cũng đạt được danh hiệu nam diễn viên Hồng Kông đáng yêu nhất trong mắt khán giả màn ảnh nhỏ Trung Quốc. Tuy nhiên, theo anh, ngoại hình không phải là tất cả, thái độ và cách cư xử khi làm việc và trong cuộc sống của mình như thế nào mới là điều quan trọng. Anh chia sẻ, tôi không cho rằng mình đẹp trai, nhưng được bình chọn như vậy cũng cảm thấy thú vị. Năm 2006, Trần Hạo Dân chia tay với mối tình dài 4 năm với nữ diễn viên Sa Thi Mạn, người đã được anh tiến cử cho vai nữ chính trong phim Càn Long Hạ Giang Nam. Ngoài ra, anh từng có tin đồn với những nữ diễn viên nổi tiếng như Diệp Tuyền và Phạm Băng Băng. Với Diệp Tuyền, Hạo Dân có dịp làm quen khi tham gia đóng chung các phim Đắc Kỵ Trụ Vương và Chuyện Tình trên mạng. Mối quan hệ của họ từng làm hao tốn không ít giấy mực của giới báo chí, vì Diệp Tuyền luôn thừa nhận cô rất ngưỡng mộ lối diễn xuất và phong cách dí dỏm của anh. Còn với Phạm Băng Băng, tại phim trường Trung Quốc, người đẹp Phạm Băng Băng lúc nào cũng vai kề vai với Trần Hạo Dân,
mặc dù cô không có vai diễn. Về phía Hạo Dân, anh luôn khen Phạm cô nương là cô gái xinh đẹp và có khí chất, nhưng một mực chối bỏ tình cảm giữa hai người. Xì căng đang khiến sự nghiệp của Trần Hạo Dân ngày càng xuống dốc bắt nguồn từ hành động cưỡng ép ôm hôn nữ diễn viên Trần Gia Hằng vào năm 2011. Khi đó, Trần Hạo Dân và Trần Gia Hằng cùng tham gia bộ phim Tiểu Công Chấn Võ Lâm. Trong một lần đoàn phim đi liên hoan, báo chí Hồng Kông đã chụp được ảnh Trần Hạo Dân uống say và có hành vi ôm hôn đồng nghiệp nữ khiến cô khó chịu. Thậm chí, nam diễn viên còn sờ soạng nữ diễn viên trẻ khi đó Gia Hằng mới 19 tuổi. Sau khi báo chí đưa tin, Trần Hạo Dân chối cãi, cho biết có rất nhiều người ở đó và nam nghệ sĩ cũng tỉnh táo nên không có hành động quá đà. Trần Hạo Dân cũng gửi lời xin lỗi tới Trần Gia Hằng nhân chị trên mạng xã hội. Tuy nhiên, lời khai của nam diễn viên Mã Đức Trung, người cũng dính líu vào vụ việc, lại khác. Trên tờ báo, Mã Đức Trung cho biết, lúc đó Trần Hạo Dân đã say đến mức không kiểm soát được hành vi của mình, còn anh chỉ là người an ủi nữ diễn viên trẻ nhưng bị hiểu nhầm. Trần Hạo Dân lúc này bị công chúng chỉ trích thậm tệ vì đã sai còn nói dối, đến mức nam diễn viên phải mở cuộc họp báo công khai xin lỗi Trần Gia Hằng. Tại đó, Trần Hạo Dân khóc lóc thảm thiết. Vợ của anh khi đó sắp sinh cũng tham gia họp báo và phải xin lỗi cùng chồng. Nhưng xì căng đan này ảnh hưởng nặng nề tới hình ảnh của Trần Hạo Dân. Anh không chỉ mang tiếng trăng hoa, có ý định phản bội lúc vợ mang bầu, mà còn có hành vi thiếu đứng đắn với đồng nghiệp chưa tròn 20 tuổi. Gần đây, Trần Hạo Dân gặp nhiều tranh cãi vì gương mặt khác lạ. Thực tế, trước khi Trần Hạo Dân quyết định can thiệp thẩm mỹ trên gương mặt, anh vẫn được đánh giá là trẻ hơn so với tuổi thực. Tuy nhiên, nam diễn viên cho biết mí mắt của anh đang sụp xuống khiến mắt trông nhỏ hơn. Ngoài ra, vợ anh cũng ủng hộ chồng căng da mặt để xóa nếp nhăn. Vì thế, từ một diễn viên tự hào rằng mình không cần dựa vào ngoại hình để kiếm sống, Trần Hạo Dân cũng muốn can thiệp dao kéo để níu kéo tuổi thanh xuân. Trang Quy trích lời nam diễn viên, làm nghệ sĩ không chỉ cần biết diễn xuất hay ca hát, mà còn yêu cầu phải có ngoại hình. Người người đều đi làm đẹp, tôi cũng không ngoại lệ. Anh còn quay lại quá trình phẫu thuật để chia sẻ với người hâm mộ. Tuy nhiên, sau khi chỉnh sửa, gương mặt của Trần Hạo Dân thay đổi khác lạ. Phần cằm nhọn hơn, đôi mắt mở lớn thiếu tự nhiên, phần gò má cao khiến anh bị ví giống như hề sát lô. Trần Hạo Dân từng tâm sự, hiện tại anh gặp nhiều áp lực trong sự nghiệp và phải kiếm tiền nuôi gia đình. Danh tiếng và nhan sắc của anh ngày càng xuống dốc cũng khiến nam diễn viên lo lắng. Mới đây, truyền thông Hồng Kông bất ngờ đăng tin cho biết nam diễn viên đình đám một thời, Trần Hạo Dân, phải trả lại căn nhà đang thuê với giá đắt đỏ 140.000 HKD trên tháng, hơn 418 triệu VND, để quay lại căn hộ 2.000 m tại Hồng Khám, mà trước đó nam diễn viên và vợ đã mua với giá 45 triệu HKD, gần 140 tỷ đồng. Dù cơ sở vật chất tại căn hộ mới mua của vợ chồng Trần Hạo Dân không được bằng căn hộ hạng sang đang thuê trước đó, nhưng cả hai đã phải suy nghĩ tới việc 4 đứa con phải có phòng riêng của mình và quan trọng là phù hợp với kinh tế của gia đình. Hiện tại chúng tôi vẫn chưa chuyển đi. Tôi cần thời gian để di chuyển từng vật dụng trong nhà. Quyết định này đều là nghĩ đến tương lai của những đứa trẻ. Tôi và vợ hy vọng rằng các con phải có phòng riêng của mình và căn nhà cũ của chúng tôi là điều thích hợp nhất, Trần Hạo Dân chia sẻ cùng truyền thông Hồng Kông. Từng là một ngôi sao nổi tiếng của màn ảnh TVB ở những năm 1990 với những tác phẩm kinh điển như Thiên Long Bát Bộ và Tây Du Ký 2, mới đây, Trần Hạo Dân góp mặt vào bộ phim không mấy nổi bật mang tựa đề Chiếc ô màu đỏ. Có nguồn tin cho rằng vì áp lực kiếm tiền, Trần Hạo Dân đã chấp nhận đóng phim kém chất lượng. Trong một cuộc phỏng vấn với tờ Nhật báo Quảng Châu, Trần Hạo Dân từng cho biết rằng vì gánh nặng kinh tế nên anh không còn suy nghĩ gì đến hai chữ thần tượng, hay kỹ lưỡng hơn trong việc lựa chọn kịch bản như trước nữa. Giai đoạn 6 tháng đầu năm 2020, tình hình dịch bệnh vẫn chưa được ổn định, công việc của Trần Hạo Dân hầu như bị tạm hoãn. Chính vì thế, vợ anh là Tưởng Lệ Sa đã bén duyên với nghề livestream bán hàng trên mạng để có thể kiếm từng đồng một để nuôi sống gia đình. Một ngày, cô có thể livestream tới 5 lần, thậm chí có lần bị ốm vào viện, người đẹp cũng tranh thủ lên mạng để bán hàng. Mạch Trường Thanh trong vai Sa Ngộ Tịnh. Sa Ngộ Tịnh là tam đệ, khờ khạo nhưng kiên trì, pháp lực không cao. Từng là Quyển Liêm đại tướng, bị đày xuống sông Lưu Sa vì phạm lỗi, sau được Đường Tăng cảm hóa, trở thành Sa Ngộ Tịnh, đồng hành cùng Đường Tăng thỉnh kinh. Trung thành với sư phụ, vũ khí là Nguyệt Nha Xẻng. Hoàng tử Quốc Bảo Tượng lợi dụng lúc Bạch Cốt Tinh đi đấu với bát giới và Sa Tăng, giải thoát Đường Tăng. Sa Tăng nhầm tưởng hoàng tử là yêu quái, giết chết hoàng tử. Mạch Trường Thanh tên tiếng Anh là Evergreen Mắc Chân Trinh hay còn gọi là Mắc Bao, là một diễn viên Hong Kong TVB.
Mạch Trường Thanh sinh ra ở vùng Thuận Đức, thành phố Phật Sơn, Trung Quốc và quê tổ của anh là thành phố Hưng Hà, tỉnh Quảng Đông. 12 tuổi anh tốt nghiệp trường trung học kỷ niệm Trần Thụ Cừ. Sau đó, anh tham gia cuộc thi siêu sao đăng lên của đài TVB năm 1987. Sau khi thua cuộc, anh được sắp xếp tham gia lớp đào tạo nghệ sĩ khóa 14 của TVB. Anh học cùng lớp với Mai Tiểu Huệ, Lâm Văn Long, Quách Phú Thành. Khi bước vào lớp huấn luyện, Mạch Trường Thanh được người giám sát của nhóm trẻ em gia hiệu và tham gia tàu con thoi 430, đồng chủ trì với Huỳnh Chí Hiền. Năm 1989, anh dẫn chương trình thiếu nhi Lai Ninh Fast Machine trong 5 năm và trở thành người dẫn chương trình thế hệ đầu tiên cùng với người bạn Huỳnh Chí Hiền của mình và bắt đầu đóng các vai trò trong khác nhau, khiến khán giả người lớn và trẻ em dần dần ấn tượng với anh. Cho đến năm 1994, anh chuyển sang nhóm diễn viên phim phát triển và đóng cho TVB cho đến năm 2016. Khán giả Hồng Kông ai cũng quen mặt nam tài tử khi anh tham gia hàng loạt phim hành động cùng cổ trang nổi tiếng. Mạch Trường Thanh diễn nhân vật Sa Tăng lại có cuộc sống vất vả mưu sinh. Sa Tăng trong phiên bản TVB được khắc họa là người ngốc nghếch, thật lòng. Và vai diễn của Mạch Trường Thanh là Du Thản Chi, gương mặt xấu xí nhưng si tình trong Thiên Long Bát Bộ. Anh được rất nhiều khán giả yêu mến dù không vào vai chính. Ngoài vai này, Mạch Trường Thanh còn quen mặt với khán giả qua nhiều nhân vật phản diện trong series cổ trang, hành động. Anh được ca ngợi và được biết đến nhiều nhất với vai diễn phản diện của nhân vật phản diện chính, Lương Phi Phạm trong Nghĩa Hải Hào Tình. Nhờ đó anh đã giành được giải thưởng TVB cho nam diễn viên phụ xuất sắc nhất. Anh cũng đã giành được giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai phụ trong giải thưởng truyền hình châu Á 2011 cho cùng một vai diễn. Năm 2016, Mạch Trường Thanh được lên kế hoạch để tham gia vai chính trong phim Tình Thương của Mẹ Hổ. Nhưng Mạch Trường Thanh đã bị loại khỏi cuộc chơi và được thay thế bởi Huỳnh Chí Hiền do đấu đá nội bộ TVB. Năm 2017, anh đồng tổ chức chương trình TVB 15 tập đó là Về ngôi nhà của bạn với đôi bạn diễn của anh là Giang Mỹ Nghi. Ban đầu anh quyết định rời TVB vào năm 2016, nhưng vì muốn tiếp tục quay Street Recreation Orchestra với hai người bạn Giang Mỹ Nghi và Đặng Lệ Minh, anh đã thay đổi hợp đồng. Rồi đến khi không còn trong hãng hợp đồng với TVB vào tháng 4 năm 2019, ông cũng đã không được ra hạn, kết thúc của mối quan hệ với TVB sau 32 năm và chuyển sang hãng giải trí truyền hình Hồng Kông của ViuTV. Sau đó anh hợp tác cùng Lý Tín Thiệu của ViuTV cùng quay phim chương trình Đoàn Lữ Hành C9. Trong chương trình ViuTV không dễ dàng phát sóng vào ngày mùng 4 tháng 6 năm 2020, anh chàng sẽ trải lòng về việc chuyển nghề với vai trò tài xế go go vơn và kể về lịch sử cay đắng của làng giải trí. Mạch Trường Thanh cho biết hiện tại anh đang rất chăm chỉ viết kịch bản và hy vọng sẽ được cộng tác với ViuTV trong tương lai. Ngoài ra, công việc chính của anh trong nhiều năm qua là kinh doanh quán trà. Quán trà Phong Vị thập niên 1970 do anh đầu tư tại Vịnh Cửu Long. Có những lúc anh kiêm cả quản lý, thu ngân và phục vụ bàn. Sau nhiều năm gây dựng sự nghiệp tại TVB, Mạch Trường Thanh vướng vào nhiều vụ kiện vì bị lừa đảo khiến anh không chỉ bị tổn thất kinh tế mà còn ảnh hưởng danh tiếng. Kể từ khi đi đòi lại công lý và quyết theo đuổi các vụ kiện, Mạch Trường Thanh vắng bóng hẳn khỏi màn ảnh, anh phải trang trải cuộc sống một cách khó khăn để có tiền trả nợ. Lâm Tư, vợ của cựu nghệ sĩ TVB Mạch Trường Thanh, rơi vào cảnh lừa đảo khi đầu cơ iPhone 6 năm trước, và kẻ lừa đảo đã bị bắt. Tuy nhiên, một người bị lừa khác trong vụ án đã nghi ngờ rằng Mạch Trường Thanh cũng là một trong những kẻ lừa đảo nên kiện thu hồi 1,18 triệu đô la Hồng Kông, bị lừa từ Mạch. Trước đó, Mạch Trường Thanh đã nộp đơn yêu cầu tòa án cấm đối tượng quấy rối, thu hồi thiệt hại do mất cơ hội việc làm. Tuy nhiên, Tòa án Nhân dân cấp cao hôm 28 tháng 9 năm 2020 đã ra phán quyết và tuyên Mạch thua kiện đối với bị đơn và bị cáo không thu hồi được tiền từ Mạch Trường Thanh. Ngày 6 tháng 5 năm 2020, HK01 đưa tin, nam tài tử Mạch Trường Thanh đã cùng luật sư nộp đơn kiện và bồi thường tổn thất kinh tế do vợ anh dính tới một vụ lừa đảo nhiều năm qua. Nguyên đơn là Mạch Trường Thanh, và hai bị đơn là Hoàng Mỹ Phương và công ty Thiên Thị Đạt của cô ta. Còn nhớ năm 2014, vợ anh Lâm Từ tiết lộ đã kiếm lợi nhuận bằng cách đầu tư vào iPhone 6 hơn 1 triệu nhân dân tệ dưới sự thuyết phục của Ngô Chí Hào vào tháng 9 năm 2014. Sau khi kiếm được 35.000 nhân dân tệ, Lâm Từ tái đầu tư vào tháng 11 cùng năm và quyên góp được tổng cộng hơn 4,4 triệu nhân dân tệ với bạn bè của mình và sau đó giao lại cho Ngô tái đầu tư. Ngô hứa hoàn vốn kèm lợi nhuận vào tháng 12 cùng năm, nhưng sau đó đã bị lừa đảo. Sau đó, Ngô Chí Hào sau đó đã đưa xác trị giá hơn 1,18 triệu nhân dân tệ cho vợ của Mạch Trường Thanh, khẳng định rằng đó là một phần lợi nhuận từ việc đầu tư. Người trả xác là công ty bị đơn, và có chữ ký của bị đơn thứ nhất là Hoàng Mỹ Phương, nhưng không có người nhận xác. Ngô nói với Lâm Tư rằng đó là xác do khách hàng của Ngô thực hiện, một phần số tiền thu được từ việc đầu cơ iPhone, và yêu cầu Lâm điền tên cô ta vào khoản phải trả của xác và trả xác.
Lâm đã viết tên của Mạch Trường Thanh trên séc, nhưng séc đã bị ngân hàng đóng băng. Lâm Tư đã khiếu nại với Ngô. Sau đó, Ngô thu xếp và séc cuối cùng sẽ được gửi vào tài khoản ngân hàng của Mạch Trường Thanh và Lâm Tư ngay lập tức. Ngô đã bị cảnh sát bắt giữ vì nghi ngờ lừa đảo vào tháng 1 năm ngoái, và Lâm Tư đã hỗ trợ cảnh sát điều tra và ghi lại những lời thú tội, với tư cách là nạn nhân. Từ tháng 3 đến tháng 4 năm 2016, Lâm Tư liên tiếp nhận được các cuộc gọi từ những phụ nữ tự xưng là đại diện cho bị cáo, nói với Lâm Tư rằng 1 triệu nhân dân tệ là từ công ty của bị cáo, yêu cầu Lâm Tư trả lại tiền và cáo buộc Lâm Tư âm mưu lừa đảo Ngô. Lâm Tư sau đó nhận được cuộc gọi từ một nhân viên của văn phòng luật sư, nói rằng anh ta sẽ gửi một bức thư cho Mạch Trường Thanh, yêu cầu Lâm mang bức thư đi, nếu không sẽ gửi bức thư cho TVB. Sau khi Lâm thông báo cho Mạch Trường Thanh đã giao cho một công ty luật xử lý. Vào tháng Giêng năm 2016, Lâm Tư đã nhận được không dưới 20 cuộc gọi thúc giục cô trả lại tiền. Sau đó, hai người đàn ông to lớn trông hung dữ đi đến TVB hét lên đòi nợ. Khi anh đang quay phim Mái ấm gia đình 3 của TVB, thì được cho biết có người vào TVB để đòi nợ anh. Sáng sớm ngày 20 năm 2016, anh ta để lại đoạn ghi âm điện thoại và yêu cầu Lâm Tư nói chuyện với chồng là Mạch Trường Thanh, anh phải trả lại tiền. Muốn không xử lý theo kiểu giang hồ thì trả tiền càng sớm càng tốt. Vào ngày 26, có người còn đến cửa hàng hải sản nơi Mạch Trường Thanh làm quảng cáo và nói điều gì đó, khiến Mạch Trường Thanh bất ngờ bị bên kia chấm dứt hợp đồng. Mạch Trường Thanh cho rằng bị cáo không có căn cứ pháp lý để đòi nợ mình, gây tổn hại đến uy tín của mình, lo mất các hợp đồng khác, nên đề nghị tòa ra lệnh cấm bị cáo không được làm tổn hại đến uy tín của mình. Vụ bê bối khiến sự nghiệp của Mạch Trường Thanh lao dốc. Anh bị TVB cắt vai diễn, mất hàng loạt hợp đồng quảng cáo và chịu lệnh hạn chế xuất hiện trên sóng truyền hình. Hiện tại, các xe của nam diễn viên chỉ còn lại 70 USD. Sự nghiệp lao dốc, nam tài tử quyết định kiện và đòi bồi thường tổn thất, đồng thời yêu cầu tòa đưa lệnh cấm Hoàng Mỹ Phương cùng công ty cô không làm tổn hại uy tín của mình. Song phía của bị đơn cũng nộp đơn và yêu cầu nam diễn viên hoàn trả 130.000 USD, khoảng 3 tỷ đồng. Hoàng Mỹ Phương, một người buôn bán điện thoại di động, Hoàng tiết lộ rằng cô đến Hồng Kông từ Đại Lục và bắt đầu giao dịch qua điện thoại vào năm 1997, nói rằng tất cả Hồng Kông đều có khách hàng của tôi. Cô kể lại rằng vào thời điểm xảy ra vụ án, cô đã mua iPhone từ một doanh nhân khác là Ngô Nhĩ Hào, để bán lại và phát hành một tấm séc trị giá 1,18 triệu nhân dân tệ không hoàn lại. Khi ra hầu tòa hôm nay mùng 6 tháng 5 năm 2020, anh nhiều lần xúc động, kể sự việc đã ảnh hưởng lớn đến sự nghiệp, vợ anh cũng thấy tủi thân và hoảng sợ. Vụ kiện kéo dài khiến nam diễn viên ngày càng lún sâu trong nợ nần. Khi được hỏi về mối quan hệ với vợ, Mạch Trường Thanh mô tả hai người rất hòa thuận, nhưng do anh quản lý tài chính kém nên vợ anh phải chịu trách nhiệm quản lý tài chính, mỗi tuần anh sẽ có 500 tệ trong tiền tiêu vặt. Nếu vợ tôi tiêu 1.000 tệ, tôi sẽ rất vui, mua đồ chơi cho chính mình. Anh cũng cho biết, vụ việc khiến vợ anh cảm thấy trách móc và hoảng sợ. 6 năm qua, vợ chồng chúng tôi thiệt hại gần 520.000 USD. Chúng tôi phải thế chấp nhà vay hơn 258.000 USD để trả nợ cho bạn bè. Tôi chi tiêu tặng tiện, chỉ 65 USD mỗi tháng. Sự nghiệp của tôi bị lôi xuống tận đáy vực thẳm. Tôi nghĩ mình chẳng nợ nần ai, cũng không bịa đặt câu chuyện để lấy lòng xót thương của công chúng, Mạch Trường Thanh chia sẻ. Nam diễn viên chia sẻ, có những tháng anh phải chi tiêu tặng tiện, chỉ khoảng 65 USD, 1,5 triệu đồng cho sinh hoạt. Mạch Trường Thanh chia sẻ, sự nghiệp của tôi bị phía bị cáo lôi xuống tận đáy vực thẳm. Tôi nghĩ mình chẳng nợ nần gì họ, cũng không bịa đặt câu chuyện để lấy lòng xót thương của công chúng. Thời gian gần đây, nam diễn viên phải mở dịch vụ bán thịt đông lạnh để kiếm thu nhập giữa mùa dịch. Về đời tư, theo báo chí đưa tin, vợ anh Lâm Tư là người ngoài ngành, cô và Mạch Trường Thanh quen nhau, kết hôn 5 tháng 7 năm 1999 sau nhiều năm hẹn hò. Sau khi kết hôn, họ có một con trai và một con gái, sống hạnh phúc. Con gái Mạch Thuận Lâm công tác ở hậu trường phim Hồng Kông. Mạch Trường Thanh luôn có trách nhiệm và âm thầm làm việc, vai trò của anh trong gia đình cũng vậy. Anh là một người cha có tư tưởng truyền thống, là đàn ông thì phải gánh vác gia đình, có con trai, con gái. Lưu Gia Huy trong vai Ngưu Ma Vương. Ngưu Ma Vương là anh kết nghĩa của Tôn Ngộ Không, ham mê sắc dục, sợ vợ. Vợ lẽ là hồ ly ngọc diện. Ngộ Không đổi hình dạng với Ngưu Ma Vương, bị bắt nhầm vào âm phủ. Ngưu Ma Vương sau đó đến âm phủ giải cứu Ngộ Không, cùng nhau náo loạn âm phủ và xé sổ sinh tử. Vợ chồng Ngưu Ma Vương nuôi dạy Hồng Hài Nhi thất bại, khiến ông trở nên hư hỏng. Trong giấc mơ, Hồng Hài Nhi bị mộng ma bắt giữ. Mọi người cùng nhau vào giấc mơ để giải cứu Hồng Hài Nhi. Chân dung một chiến binh, hành trình sống vượt lên mọi thử thách của Lưu Gia Huy, không chỉ là câu chuyện về thành công và danh vọng, mà còn là một cuộc chiến đấu không ngừng nghỉ với số phận và vận mệnh. Trong những năm 1970 và 1980,
Tên tuổi của anh như một ông hoàng, vươn lên từng ngày bằng những bộ phim võ thuật đầy ấn tượng, đặc biệt là vai chính trong Thiếu Lâm 36 phòng. Nhờ vào sự hỗ trợ từ cặp song sinh Ôn Vũ, anh đã góp phần tạo nên huyền thoại của phim Cung Phụ Thiếu Lâm, trở thành một trong những ngôi sao sáng nhất của Super Gia Taxi. Tuy nhiên, sau khi Sò Dò Gia dừng sản xuất vào năm 1985, sự thăng trầm bắt đầu đến với sự nghiệp của Lưu Gia Huy. Anh phải đối mặt với những thử thách mới khi danh tiếng và địa vị dần mất đi, và anh chỉ còn có thể đảm nhận những vai phụ hay phản diện trong các bộ phim. Vào năm 1990, khi anh gia nhập TVB tại Đài Loan, một trang mới của cuộc đời mở ra. Dù không còn là ngôi sao sáng nhất như trước, Lưu Gia Huy vẫn không ngừng hoạt động trong làng giải trí, trở thành lá vàng không thể thiếu trong nhiều bộ phim điện ảnh và truyền hình. Không ai có thể tránh khỏi sự khắc nghiệt của số phận. Năm 2011, một cú đột quỵ đã biến đổi hoàn toàn cuộc sống của anh. Từ một người mạnh mẽ và nhanh nhẹn, Lưu Gia Huy trở thành một người tàn tật, phải gắn bó với chiếc xe lăn và chấm dứt sự nghiệp phim ảnh. Những thử thách lớn nhất của anh không chỉ là trong cuộc sống cá nhân mà còn là trong tình thân và gia đình. Đối diện với sự phản bội từ người thân yêu, với việc phải bán nhà để trang trải chi phí điều trị, Lưu Gia Huy đã phải đối mặt với cảm giác cô đơn và tuyệt vọng. May mắn thay, trong những lúc khó khăn nhất, những người bạn và đồng nghiệp đã ở bên cạnh anh, giúp đỡ và động viên anh vượt qua mọi khó khăn. Nhiều bạn bè, đồng nghiệp vẫn luôn giúp đỡ ông như Phạm Diệt Mẫn, Trần Vinh Tuấn, Ngô Hương Luân, Âu Dương Chấn Hoa, Lưu Đức Hoa. Không chỉ giúp đỡ ông trong lúc khó khăn, những đồng nghiệp còn quyên góp tiền giúp ông trang trải chi phí thuốc men. Sự quan tâm và lòng nhân ái của họ mang lại cho Lưu Gia Huy một chút ấm áp và hy vọng trong cuộc sống đầy gian truân. Nhưng ngay cả khi dịch bệnh Covid-19 lan rộng và đe dọa sức khỏe của nhiều người cao tuổi, Lưu Gia Huy vẫn không quên niềm vui và lạc quan. Sinh nhật lần thứ 68 của anh đã được tổ chức trong niềm hạnh phúc và ấm áp khi bạn bè và đồng nghiệp đến viện dưỡng lão thăm và chúc mừng anh. Cuộc đời của Lưu Gia Huy có thể đầy gian truân và thử thách, nhưng cũng chứa đựng những khoảnh khắc đẹp đẽ và ý nghĩa. Anh là một biểu tượng của sức mạnh, tinh thần và lòng nhân ái, luôn là nguồn cảm hứng cho những người xung quanh và cho chính bản thân anh. Lưu Gia Huy, ngôi sao võ thuật hàng đầu của Hồng Kông, từng làm việc tại đài TVB và để lại dấu ấn sâu đậm qua những cảnh võ thuật đỉnh cao trong nhiều tác phẩm nổi tiếng như Kiếm Ma Độc Cô Cầu Bại, Nhật Nguyệt Thần Kiếm, Thần Điêu Đại Hiệp 1995, Vại Kiềm Luân Pháp Sư trong Tây Du Ký 1996, Cỗ Máy Thời Gian. Sinh năm 1954 với tên thật là Tiền Cẩm Hy, Lưu Gia Huy đã ghi dấu ấn mạnh mẽ trong làng điện ảnh Hồng Kông trong 10 niên 1970 đến 1980 nhờ vào những tác phẩm ăn khách như Hồng Hy Quang, Thiếu Lâm Trần Anh Hùng Võ Quán, Thiếu Lâm 36 phòng, mà anh trở thành một biểu tượng của điện ảnh võ thuật trong 10 niên 1990. Lưu Gia Huy tiếp tục thể hiện tài năng của mình qua các bộ phim điện ảnh như Đường Bá Hổ, Điểm Thu Hương, Túy Quyền, Ba Hoàng Phi Hồng 1993. Nam diễn viên sống nhờ khoản tiền 2 triệu EK, 5,9 tỷ đồng mà ông để giành được. Khoản tiền này từng bị quản lý cũ của Lưu Gia Huy chiếm đoạt, nhưng Phạm Diệt Mẫn liên hệ luật sự kiện người quản lý, nhờ vậy đo được tiền để nam diễn viên trang trải chi phí ăn ở, chữa bệnh. Ngoài ra, ông còn được một số bạn bè, các đoàn thể giúp đỡ về kinh tế. Diễn viên Phạm Diệt Mẫn đến, người thân thiết nhất với Lưu Gia Huy, đến cho biết từ đầu năm đến nay, do dịch cô buộc hạn chế tới thăm đàn anh, nhưng qua trò chuyện với y tá ở viện dưỡng lão, cô biết ông bình an, tinh thần ổn định. Dù phát âm không rõ, ông thường chủ động tìm người nói chuyện, ăn bánh hay chơi mạt trượt. Lý Long Cơ trong vai Ngọc Hoàng Thượng Đế, Lý Long Cơ gào khóc khi bạn gái nhận án tù. Tài tử Lý Long Cơ không kìm được nước mắt khi bạn gái Vương Thanh Hà nhận án tù 25 tháng. Anh cho biết sẽ chờ đến ngày cô ra tù để tổ chức lễ cưới. Theo báo Headline, Vương Thanh Hà bị kết án 25 tháng tù giam với 7 tội danh, bao gồm lưu trú quá thời hạn tại Hồng Kông, sử dụng giấy tờ giả và cung cấp thông tin sai lệch. Tại phiên tòa, Vương Thanh Hà thừa nhận tội lỗi và không kháng cáo. Sau khi bạn gái nhận án, Lý Long Cơ rời tòa với vẻ buồn bã. Trước cổng tòa án, tài tử Thần Điêu Đại Hiệp đã hét lớn và gào khóc trước sự chứng kiến của nhiều người, cho rằng mức án quá nặng. Anh khẳng định sẽ chờ Vương Thanh Hà ra tù để tổ chức lễ cưới. Thời gian qua, Lý Long Cơ thường xuyên đến trại giam thăm bạn gái, động viên cô vượt qua biến cố này. Vương Thanh Hà bị Cục Quản lý xuất nhập cảnh giam giữ từ ngày 19 tháng 2 và hầu tòa sơ thẩm vào ngày 20 tháng 2 tại Satin Magistrate Court. Lý Long Cơ, sinh năm 1950, là một gương mặt quen thuộc của màn ảnh Hồng Kông từ thập niên 1980. Ông nổi tiếng với vai Vương Trùng Dương trong Thần Điêu Đại Hiệp 1983 và Ngọc Đế trong Tây Du Ký
1996, cùng nhiều tác phẩm khác như Nghĩa nặng tình thâm, Tiếu ngạo giang hồ 1996, Miêu Thúy Hoa, Trạng Vương Tống Thế Kiệt, Thử thách nghiệt ngã, ỷ Thiên Đồ Long Ký, 2000, Cung tâm kế 2, Bằng chứng thép 2020, và Nghịch thiên kỳ án. Vương Thanh Hà kém Lý Long Cơ 37 tuổi. Họ gặp nhau vào năm 2018 tại một ga tàu điện ngầm ở Hồng Kông, và yêu nhau ngay từ lần đầu gặp mặt. Trong một cuộc phỏng vấn cuối năm 2023, Lý Long Cơ cho biết dù chưa tổ chức lễ cưới, họ đã gặp gỡ gia đình hai bên. Tài tử 74 tuổi khẳng định sẽ cưới Vương Thanh Hà khi cô ra tù vào năm 2026. Theo Headline, trong phiên tòa ngày 19 tháng 6, Vương Thanh Hà bị kết án 25 tháng tù giam vì các tội danh liên quan đến việc sử dụng giấy tờ giả và lưu trú quá thời hạn. Cô thừa nhận mọi tội danh và chấp nhận án phạt. Sau phiên tòa, Lý Long Cơ không kìm được cảm xúc và cho biết không ngờ án phạt lại nặng đến vậy. Dù vậy, cả hai quyết định không kháng cáo. Lý Long Cơ nói, tôi sẽ đợi cô ấy ra tù, làm đám cưới và thăm cô ấy mỗi ngày trong trại giam. Vương Thanh Hà bị bắt từ tháng 2 vì sử dụng bằng tốt nghiệp đại học giả khi làm thủ tục nhập cảnh Hồng Kông. Trong 4 tháng qua, Lý Long Cơ đã hủy bỏ nhiều công việc để tập trung lo cho bạn gái. Ông thường xuyên đến trại giam để bàn bạc cách giải quyết và động viên tinh thần cô. Hai người yêu nhau từ năm 2018. Theo lời Vương Thanh Hà, cô xuất thân giàu có, tốt nghiệp ở Mỹ, giỏi vẽ và biết lái máy bay. Tuy nhiên, một số người tự nhận quen biết cô đã tố cáo cô làm giả bằng cấp, và các bức tranh đăng trên trang cá nhân không phải của cô. Một tài khoản YouTube còn cho biết Vương Thanh Hà từng quan hệ với người lạ để vay tiền. Trên HK01, Lý Long Cơ cho rằng ai cũng có sai lầm, và ông sẵn sàng bỏ qua lỗi lầm của bạn gái vì tình yêu chân thành của họ. Lý Long Cơ là một gương mặt quen thuộc trên màn ảnh Hồng Kông, với nhiều vai diễn ấn tượng trong các bộ phim của TVB. Ngoài diễn xuất, ông còn là ca sĩ. Tài tử 74 tuổi hứa sẽ kết hôn với Vương Thanh Hà ngay sau khi cô ra tù. Nếu bạn gái bị trục xuất khỏi Hồng Kông, ông sẽ chuyển đến Trung Quốc đại lục để sống cùng cô. Ban đầu, họ dự kiến tổ chức hôn lễ vào cuối năm 2023, nhưng phải hoãn lại do một người thân của Thanh Hà qua đời.